Xin chào, lại là Rolala đây. Có bao giờ bạn rõ ràng là có thời gian để chơi game đấy, nhưng mà không biết phải chơi trò gì? Thực ra, với lịch sử hình thành và phát triển hơn 50 năm, thì ngành game đã cho ra mắt hàng vạn, thậm chí là hàng triệu tựa game với đủ mọi thể loại và ngôn ngữ khác nhau. Cho nên, nếu bạn biết được một tựa game, được trải nghiệm và yêu thích nó, thì đó chính là cái duyên của bạn đối với tựa game đấy đó. Nắm bắt được điều này, Ron sẽ ra mắt một series đặc biệt có tên là Duyên Game. Với đủ mọi thể loại, hệ máy và mốc thời gian bất kỳ, biết đâu được sẽ mai mối cho bạn có những tựa game yêu thích mới của mình thì sao? Bây giờ hãy bật phụ đề lên và cùng Ron tìm hiểu tựa game của ngày hôm nay có gì hay ho không nha. Vào những năm 2000 tại Việt Nam, có một trò chơi đã từng gắn bó với tuổi thơ hầu hết lứa trẻ em thời bấy giờ bên chiếc máy PlayStation, hay còn được gọi là máy điện tử đĩa. Và tựa game thú vị mà Duyên Game tập 16 muốn giới thiệu cho các bạn với cái tên thân thuộc mà bọn nhỏ thời bấy giờ thường gọi, đó là đua xe gà, đua chocobo hay đua xe thú. Chocobo Racing là một trò chơi trên hệ máy PlayStation 1, phát hành vào tháng 3 năm 1999 bởi công ty Square Electronics. Đây là một trò chơi thuộc thể loại đua xe vui nhộn giữa các nhân vật trong series Final Fantasy của Square Enix. Trò chơi có nét gì đó tương đồng với Mario Kart và Crash Team Racing trong gameplay. Mặc dù đa số các nhân vật đều sử dụng xe đua, tuy nhiên có một vài nhân vật khác sử dụng các chiếc xe rất đặc biệt, ví dụ như dùng cánh để bay, chiếc scooter, thảm bay, giày patin, xe đẩy ở các khu mỏ và cả những đám mây. Các nhân vật trong trò chơi bao gồm các nhân vật nổi tiếng trong loạt game Final Fantasy của Square, ví dụ như Chocobo, Moogle, Wildmate, Blackmate, phong cách mang đậm nét đặc trưng của Final Fantasy. Thậm chí, trò chơi này cũng có sự xuất hiện của nhân vật mang tên Sid. Có tổng cộng 5 chế độ đua Story Mode. Đây là chế độ mà người chơi sẽ được một nhân vật có tên là Sid, một kỹ sư chế tạo xe đua, kể lại một câu chuyện qua những quyển sách. Người chơi ban đầu sẽ điều khiển Chocobo và sẽ thực hiện một chuyến phiêu lưu để gặp gỡ những nhân vật mới, có nhiều kỹ năng mới cũng như biết được cốt truyện của trò chơi. Versus Mode. Chế độ này cho phép người chơi có thể đua tay đôi với người chơi thứ hai hoặc là với máy. Grand Prix Mode. Chế độ này cho phép người chơi chọn một nhân vật và 4 vòng đua với 6 đối thủ khác được máy điều khiển. Sau khi hoàn tất cả 4 vòng đua, hệ thống xếp hạng sẽ được tính tùy theo số điểm giành được ở mỗi vòng đua, về nhất 12 điểm, về nhì 9 điểm, về ba 6 điểm và về tư 1 điểm. Relay Race. Người chơi được phép chọn 3 nhân vật. Mỗi nhân vật sẽ thực hiện một vòng đua và tính điểm. Time Attack. Trong chế độ này, người chơi sẽ chọn một nhân vật và sử dụng nhân vật đó để phá những kỷ lục tại vòng đua nào đó. Mục tiêu chính của game vẫn là về đích đầu tiên. Tuy nhiên, điều này không hề dễ dàng với các Magic Stone nằm rải rác khắp đường đua. Mỗi tay đua có thể chứa tối đa là 3 viên đá ma thuật. Nếu một tay đua thu thập một số viên đá ma thuật cùng loại, những viên đá đó sẽ được tăng cấp. Dưới đây là danh sách những Magic Stone được sử dụng trong game. Haste. Tăng tốc độ chạy của các tay đua, level càng cao thì thời gian hiệu ứng sẽ càng dài. Fire. Đón một cục lửa về phía trước theo đường thẳng có thể trượt, nhưng ở cấp độ cao thì sẽ không bị trượt. Ở cấp độ thứ hai, Fire sẽ tấn công đối thủ ở phía trước, trong khi cấp độ thứ ba, Fire sẽ tấn công tất cả đối thủ ở phía trước. Blizzard. Tạo nên một bãi băng ở đằng sau người sử dụng. Những ai cán trúng bãi băng này sẽ bị mất kiểm soát. Blizzard sẽ tạo nên rất nhiều bãi băng rất khó để né tránh. Trong khi cấp 3 của nó, Blizzard sẽ khiến tất cả đối thủ bị mất kiểm soát và trượt khỏi đường ray. Các tay đua có phương tiện di chuyển trên không sẽ không bị ảnh hưởng bởi Blizzard và Blizzard. Thunder sẽ tạo nên một tia sét đánh vào một đối thủ phía trước. Thundera thì sẽ tạo thành 3 tia sét đánh vào một đối thủ phía trước người sử dụng. Trong khi Thundaga sẽ tạo nên tia sấm và đánh tất cả vào mọi đối thủ. Minimize. Một thiên thần nhỏ sẽ xuất hiện và làm giảm tốc độ của các đối thủ xuống 25%. Tốc độ cao nhất của Mini khiến các đối thủ biến thành người tí hon và giảm tốc độ xuống 75%. Reflect khiến các đòn đánh trên người có viên Magic Stone này sẽ bị dội ngược lại trên người sử dụng. Nó có thể được sử dụng trực tiếp bằng cách bấm sử dụng hoặc sẽ tự tác dụng nếu gặp các đòn đánh. Tuy nhiên,
Nếu tự động sử dụng thì sẽ không có một dòng bảo vệ sau khi dính đòn. Viên Magic Stone này không thể thăng cấp được. Doom là một cái đầu lâu xuất hiện và đếm ngược 10 giây. Trạng thái này có thể bị lây cho các đối thủ khác bằng cách chạm vào họ. Khi thời gian đếm ngược giảm xuống còn 0 thì nạn nhân sẽ bị nổ và không thể điều khiển xe trong một khoảng thời gian. Viên Magic Stone này cũng không thể thăng cấp. Ultima tấn công vào toàn bộ các địch thủ và khiến họ bị mất điều khiển trong một thời gian. Cấp độ càng cao, thời gian khiến các nạn nhân mất điều khiển càng lâu. Magic Stone có thể bị cướp bằng cách tông vào đằng sau người đang giữ nó. Cốt truyện của game bắt đầu khi nhà phát minh Sid giới thiệu với Chocobo phát minh mới của ông ta là cặp giày trượt patin có gắn động cơ Z-Blade, và nhờ Chocobo chạy thử phát minh này của ông ta trên đường đua nằm ngay nhà của ông ấy. Sau khi thử xong, Mok bay tới và vòi vĩnh, rồi Sid phải làm cho cậu ta một chiếc xe đua giống Chocobo. Từ đây, Chocobo và Mok bắt đầu quá trình phiêu lưu và gặp gỡ những người bạn mới, cùng tiến đến Fantasia và tìm hiểu sức mạnh của Ultima. Một số nhân vật được unlock trong quá trình hoàn thành story của Chocobo Racing. Đầu tiên là Chocobo, sử dụng chiếc giày patin Z-Glacier, mang kỹ năng là Dash, tăng tốc độ nhiều lần trong một khoảng thời gian. Tác dụng của nó cũng tương tự như Haste. Mok, sử dụng chiếc scooter Mok Mobile Attitude với kỹ năng Flap, cho phép nhân vật có thể bay lên, tránh các chướng ngại vật hay các rủi ro dưới mặt đất trong một khoảng thời gian nhất định. Kỹ năng này vô dụng với các nhân vật đã được bay trên không sẵn như Meg hoặc Bahamut. Golem, sử dụng chiếc xe Rock'n'Roller V8 với kỹ năng là Flip Up, tăng khả năng kiểm soát điều khiển chiếc xe, nhất là vào những khúc cua. Goblin, sử dụng chiếc xe đẩy trong các khu mỏ Bobcat S4 với kỹ năng Mok, ăn cắp các viên Magic Stone của các đối thủ đang dẫn trước. Black Mage, sử dụng đám mây Magic Glove MK1, mang kỹ năng Magic Plus, cho phép nhanh chóng nâng cấp các viên Magic Stone lên cao hơn. White Mage, sử dụng chiếc thảm bay Cosmic Carpet, mang kỹ năng Berry, vô hiệu hóa các đòn tấn công của Magic Stone và một số kỹ năng khác. Tuppy Chocobo, sử dụng chiếc xe Scooter Fat Burner Plus, mang kỹ năng là Receive. Nếu bị dính đòn của Magic Stone nào, sẽ lập tức có ngay Magic Stone đó cung cấp. Behemoth, sử dụng chiếc xe Behemoth Pocket 99, mang kỹ năng là Charge, tăng tốc độ, và khi tăng vào những đối thủ trên đường đua sẽ khiến họ bị mất tay lái và choáng. Bahamut, bay trên đôi cánh Dragon Wings với kỹ năng là Mega Flare, phép thuật diện rộng khiến các đối thủ bị dính đòn và bị choáng trong thời gian dài. Sau khi hoàn thành Story Mode, các nhân vật ẩn có thể tìm được bằng cách unlock sau đó. Lionheart, chạy chiếc xe Tempest với kỹ năng là Gunblade, làm cho tốc độ nhân vật tăng lên và tấn công các đối thủ mỗi khi qua mặt cho đến khi họ lên hàng nhất. Ngoại trừ Squall, các nhân vật ẩn đều không có chân dung riêng hoặc chỉ đơn thuần là xuất hiện với một hình dạng màu đen với dấu chấm hỏi trên mặt, buộc phải sử dụng kỹ năng của các nhân vật khác. Sid, lái xe tăng. Amumba, chạy bộ. Downswag, chạy chiếc xe máy Harley Daytona. Katura, chạy bộ. Ayabre, nổi tiếng trong loạt game Parasite Eve, chạy xe cảnh sát. Classic Apex Chocobo, chạy bộ. DHS Invisible, Jack, nổi tiếng trong loạt game 3D World Runner, chạy bộ. Game bao gồm 10 đường đua có thể được lựa chọn. Track, Muggle Forest, The Ancient Gate, Mithril Mine, The Black Manor, Floating Gardens, Gingerbread Land, Volcano Valley, Fantasia, FFA Circus. Là một nhân vật riêng cho mình. Khi hoàn thành phần story sẽ đạt được điểm. Bạn hãy dùng điểm đó để tạo ra một nhân vật có chỉ số theo ý thích. Trước hết, hãy chọn một nhân vật bạn thích, sau đó hãy tăng theo ý thích của bạn với những chỉ số sau: Speed, tốc độ,
hãy tăng lên 20 hoặc bạn sẽ chạy khá chậm đấy. Acceleration, độ ổn định, bạn không cần dùng nhiều điểm cho phần này. Grip, có thể tăng lên 20 để dễ dàng bẻ cua hơn. Grit, độ bám mặt đường, nếu bạn dư điểm thì hãy tăng, nếu không thì không cần cũng được. AGS, độ tăng nhanh của năng lượng. Các bạn hãy tăng theo yêu thích của mình, rồi nhớ save, đặt tên lại. Có mèo nhỏ có thể giúp bạn dễ dàng chiến thắng hơn. Đề 3 nhanh. Khi mới bắt đầu, bạn sẽ thấy 3 con nhím màu đỏ tượng trưng cho 3 ánh đèn xuất phát. Ngay khi con nhím thứ 3 nổ, hãy nhấn nút chạy và bạn sẽ chạy nhanh hơn trong một đoạn ngắn. Ca khúc chính Chocobo Racing Original Soundtrack của Chocobo Racing là một soundtrack được sản xuất bởi Kenji Ito dành riêng cho trò chơi. Đa số các bản nhạc được lấy từ trong loạt game của Final Fantasy. Tại cuộc họp báo E3 vào năm 2010 của Nintendo vào ngày 15 tháng 6 năm 2010, một tựa game Chocobo Racing mới có tên dự kiến là Chocobo Racing 3D đã được công bố cho hệ máy cầm tay Nintendo 3DS. Tuy nhiên, vào ngày 10 tháng 10 năm 2013, Takashi Tokita, giám đốc của Chocobo Racing ban đầu, xác nhận rằng dự án đã bị hủy bỏ. Sự kiện này đã gây một sự tiếc nuối lớn dành cho những fan lâu năm của dòng game. Mong là một ngày không xa, tựa game huyền thoại này lại được hồi sinh với gameplay và đồ họa được trau chuốt hơn bằng những công nghệ làm game tiên tiến hiện nay. Nếu các bạn có những trải nghiệm thú vị hoặc đáng nhớ về tựa game thì hãy comment ở dưới kể cho tôi biết nhé. Tôi mong chờ những comment thú vị từ các bạn đấy.